Xin chào tất cả các bạn ha. Thì lâu lắm rồi mình mới làm lại video. Thì chủ đề hôm nay á thì mình muốn làm một cái video review về những cái keycap mà được bán ở trên mạng ha các bạn. Thì cái con trên tay mình là cái con bàn phím cơ, mình đã xài được trên 2 năm rồi. Thì hôm nay mình muốn thay đổi giao diện của nó, và mình đã có đặt ở trên mạng á một bộ keycap. Thì mình đã lựa màu, mình lựa hai màu và mình mix lại với nhau. Thì trọn bộ này luôn thì nó chỉ có khoảng là 65.000 thôi. Thì hy vọng là sau khi mình mix xong sẽ tạo ra một cái bàn phím mới, tạo một cái cảm giác mới, mới mẻ, những điều mới mẻ cho mình ha. Và cũng muốn review thử cho các bạn xem, nếu mà đối với những cái bàn phím cũ mà chúng ta thay những cái keycap mới thì nó sẽ trông như thế nào. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình làm nha các bạn. Đây là hai màu keycap mà mình lựa để mình phối màu cho cái bàn phím của mình lần này. Thì mình sẽ lựa hai màu, là một màu xanh lá các bạn, một cái màu mà nó nhìn nó thể thao và nó trẻ trung. Còn một cái màu đối của nó là mình lựa ở đây là màu xám. Thì liệu rằng khi mà mình thay tất cả những cái keycap cho cái bàn phím này, trông nó sẽ đẹp hơn hay không, thì chúng ta cùng bắt đầu nha các bạn. Hiện tại thì mình đã thay xong những cái phím mà màu xanh lá cây, thì trông nó cũng khá là đẹp mắt đó. Thì nhìn cái bàn phím nó đã kiểu sporty hơn rồi. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục thay những cái phím xám này vào cho toàn bộ cái bàn phím này luôn. Ở đây nó còn dư một số phím là do mình đặt khi mình đặt thì những cái phím này nó nằm ở bên cái bàn phím số, nhưng mà cái bàn phím của mình chỉ có 87 nút thôi, cho nên là nó bị mất phần phía sau. Thì này nó dư lại mình sẽ để đây, khi nào có dịp hoặc là mình có xài thì mình sẽ lấy ra xài ha. Đây là bàn phím của mình sau khi mình đã thay toàn bộ phần keycap của nó.
Thì hiện tại bây giờ nó đang trong một cái diện mạo mới nha các bạn. Đó thì cảm nhận của mình đó thì những cái phím bấm này á, nó tạo nên những cái âm thanh khác so với cái phím bấm cũ, nghe nó đã tai hơn. Và hiện tại giờ thì nó tạo cho mình một cảm giác như là mình đang cầm trên tay một con bàn phím mới, thì nhìn thấy nó cũng thích hơn ha. Và để mình thử mình bật cái máy lên để mình xem coi cái led nó hiển thị trên cái bàn phím này nó có đẹp không các bạn. Đây. Đây là cái màu led khi mà chúng ta mở cái bàn phím lên, nhìn nó cũng khá là bắt mắt đấy các bạn. Để mình tắt bớt cái ánh sáng để các bạn có thể thấy rõ hơn ha. Một cái bàn phím nó nhìn thấy nó sporty, nó thể thao hơn. Rồi. Dưới đây là cái video của mình review chia sẻ về cái việc chúng ta thay keycap cho cái bàn phím cũ để cho chúng trở nên mới hơn. Thì nếu các bạn thấy nội dung video hay thì các bạn để lại một bình luận và một like ha, để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của mình.